mà Tibolo sẽ đến Maldives lần này, hòn đảo có tên là Sentara, và trên hình ảnh là một trong những căn biệt thự ven biển cũng như là trên đại dương của hòn đảo Sentara. Mời quý vị và các bạn cùng xem hành trình đi đến hòn đảo Sentara của Tibolo như thế nào nhé. Để đi đến được Maldives thì hiện tại từ Việt Nam chưa có chuyến bay nào bay trực tiếp đến Maldives. Chính vì vậy mà chúng ta phải bay đến đất nước thứ hai, và sau đây là lộ trình cũng như là các hãng bay phù hợp. Lựa chọn thứ nhất, chúng ta có thể đi theo lộ trình sâu từ Việt Nam đi đến Thái Lan. Để từ Thái Lan chúng ta đi đến Maldives bởi hãng bay Bangkok Airways hoặc là Thái Airways mỗi tuần có 3 chuyến. Hoặc là lựa chọn thứ hai, từ Việt Nam chúng ta đi đến Singapore và từ Singapore đi đến Maldives bởi hãng bay Flycoast mỗi tuần có 4 chuyến. Và lựa chọn thứ ba là chúng ta đi từ Việt Nam đi đến Malaysia, để từ Malaysia chúng ta đi đến Maldives bởi hãng bay Air Asia mỗi ngày có 1 chuyến. Theo kinh nghiệm của Tibolo thì lựa chọn từ Việt Nam đi đến Malaysia rồi đi đến Maldives là lựa chọn tốt nhất, bởi vì mỗi ngày có 1 chuyến bay thì sẽ rất là phù hợp để cho mọi người sắp xếp thời gian cũng như là công việc thật là thuận tiện. Ngoài ra nếu mà các bạn không phải đi đến Maldives từ Việt Nam thì ở các nước sẽ có những cái chuyến bay trực tiếp đi đến Maldives. Ngoài ra có một vài nước không bay trực tiếp thì mình thấy là các bạn có thể nếu chuyến từ các chuyến bay của Dubai, Qatar hoặc là châu Âu. Thường thì các chuyến bay từ Thái Lan và Malaysia đi đến Maldives là vào ban đêm, chỉ có riêng hãng bay Flycoast của Singapore đi đến Maldives là vào ban ngày, nhưng mà giá cả thì tương đối là đắt đỏ. Cho nên là theo kinh nghiệm của Tibolo thì mọi người nên chọn Air ASEAN bay từ Malaysia đi đến Maldives vì thời gian thuận tiện và cũng như giá cả rất là phải chăng. Một kinh nghiệm nữa mà Tibolo muốn chia sẻ đến mọi người đó là mọi người đừng có đi transit từ Việt Nam đi đến Maldives. Thay vào đó thì mọi người có thể tự đặt chuyến bay của mình đi đến Malaysia và từ Malaysia đi đến Maldives để mà sắp xếp được cái lịch trình bay của mình phù hợp. Sau khi nhập cảnh Malaysia xong thì chúng ta có thể xuất cảnh để đi đến Maldives. Quý vị và các bạn nên nhớ rằng là chúng ta có cả chiều đi và chiều về nữa, nên nếu mà không có được tự do sắp xếp cái lịch bay theo mong muốn của mình thì chúng ta sẽ rất là mất thời gian cho cái thời gian transit từ 12 cho đến 20 tiếng và chúng ta sẽ rất là mệt mỏi. Để đặt khách sạn thì Agoda vẫn là lựa chọn tối ưu. Và ở đây Tibolo cân nhắc với mọi người là nên chọn những cái khách sạn mà họ đã ghi là all inclusive, có nghĩa là tất cả bao gồm trọn gói. Ở đây thì như mọi người đang thấy cái gói luxury thì nó gần 100 triệu một đêm, thì cũng đừng có lo lắng gì, bởi vì mọi người có thể chọn thấp hơn và những cái gói là premium hoặc là thấp hơn nữa. Và đặc biệt có những khách sạn ghi giá rất rẻ nhưng bù lại là chưa bao gồm tất cả các khoản phí khác, thuế má và vận chuyển cũng như là ăn uống. Ví dụ như một bữa ăn nó tầm khoảng 75 tới 120 đô một bữa cho một người, và vận chuyển tàu cao tốc khoảng 150 đến 200 đô một người. Phi cơ vận chuyển thì 500 đô một người, nên nó sẽ đội giá lên rất là. Sau khi thực hiện chuyến bay Air từ Colombo đến với Malay, thủ đô của Ấn Độ Dương, thì đây là cảnh tượng buổi tối của sân bay Valena. Đây là một trong những nhân viên của resort. Mỗi cái bục như vậy là một resort khác nhau và sẽ hướng dẫn cho mọi người. Và ngay vị trí mình đang đứng đây là sẽ có cái điện thoại gọi miễn phí để mọi người gọi cho cái khách sạn mà mọi người đã đặt để ở tạm qua đêm. Khoảng 7 giờ sáng thì nhân viên của khách sạn đã đánh thức mình dậy, và chuyến xe trung chuyển tối qua trung chuyển mình từ sân bay về khách sạn cũng đã có mặt để sáng nay trung chuyển ngược lại sân bay và để cho mình thực hiện chuyến bay thủy phi cơ đi đến hòn đảo Sentara mà mình đã lựa chọn cho kỳ nghỉ lần này. Nhân viên của khách sạn thì phục vụ rất là nhiệt tình. Buổi sáng thì họ phát khăn cho bạn để lau mặt và họ quan tâm đến giấc ngủ tối qua của bạn có ngon không. Phải nói là sự phục vụ rất là tuyệt vời, và họ hỏi mình là có sẵn sàng để enjoy cho một ngày hôm nay trên vùng biển gọi là thiên đường đẹp nhất của hạ giới hay không. Ngoài ra thì họ còn cho mình nước uống vân vân và vân vân. Phải nói là sự phục vụ ở đây phải nói là rất là tuyệt vời, và cái giá để mà trung chuyển từ khách sạn qua sân bay hoặc là từ sân bay về khách sạn thì giá nó khoảng 15 đô cho một người 2 chiều. Và bây giờ chúng ta let's go. Malay nằm trên Ấn Độ Dương, phía tây nam Ấn Độ và Sri Lanka. Trước đây Malay là một quốc gia Phật giáo. Phật giáo đã xuất hiện tại Malay từ thời kỳ mở mang lãnh thổ và trở thành tôn giáo chủ chốt của người dân Malay cũng như là toàn lãnh thổ Maldives cho tới thế kỷ thứ 12 trước Cao Nguyên. Sau đó Malay đã chuyển thành quốc gia Hồi giáo khi những người đàn ông đạo Hồi theo các thương gia tới đây để trao đổi buôn bán. Dân số tại thủ đô Malay thì tầm khoảng 500.000 người. Thủ đô Malay nằm ở phía nam của hòn đảo có tên là
Malay Atoll là một trong những thủ đô nhỏ bé nhất thế giới. Từ sân bay quốc tế cách thủ đô Malay không xa khoảng 15 phút đi xe, và sân bay có tên là Hum Malay. Nghe cái tên thôi là chúng ta đã thấy có chất Hồi giáo. Sân bay thì nhỏ bé và chỉ có 2 nhà ga thôi, một nhà ga là cho sân bay quốc tế và một nhà ga nội địa. Nhưng mà thực sự thì nhà ga cho sân bay quốc tế thì thấy toàn của các hãng Qatar, Dubai cũng như là từ châu Âu đến. Kinh tế của Malay và toàn lãnh thổ Maldives phụ thuộc hoàn toàn vào đánh cá và các sản phẩm từ biển, nhưng mà chỉ là cho đánh bắt ở trên các cái đảo dân sinh sống nha mọi người nha. Ngoài ra ở các quần đảo của khu du lịch thì cấm đánh bắt dưới mọi hình thức. Bản sắc dân tộc của Malay và toàn lãnh thổ Maldives nói chung là sự pha trộn giữa các nền văn hóa, và có sự có mặt của các dân tộc trên quần đảo này gồm rất là nhiều người ở các vùng lãnh thổ khác nhau, nhưng mà đặc biệt là những người định cư sớm nhất có thể tới đó là từ Ấn Độ và Sri Lanka. Xin chào mọi người đã đến với thủ đô Malay. Thủ đô Malay là thành phố nhộn nhịp nhất của khu vực Maldives và có thể cung cấp đầy đủ bất cứ sản phẩm, dịch vụ mà những du khách từ xa đến đây mong đợi. Với những tòa nhà cao nhìn ngắm ra biển xanh màu ngọc lam, những trung tâm thương mại, cơ quan chính phủ lớn cũng như nhiều địa danh lịch sử và tôn giáo quan trọng, tất cả đã phản ứng được sự hình thành thịnh vượng kinh tế tại thành phố nhỏ bé này. Một điều đặc biệt nữa là ở Malay cũng giống như ở Việt Nam, xe máy sử dụng rất là nhiều nhưng chắc chắn là sẽ không nhiều bằng ở Việt Nam. Sự phát triển về du lịch đã tạo điều kiện thuận lợi cho sự phát triển tổng thể của nền kinh tế cho toàn ngành ở Maldives, và đã ảnh hưởng trực tiếp cũng như gián tiếp đến nguồn nhân lực và tạo ra nhiều cơ hội cho các ngành công nghiệp khác phát triển. Và đây là cây cầu được nối kết giữa sân bay quốc tế Maldives và thủ đô Malay. Và theo nguồn tin mình được biết thì cây cầu này đã được chính phủ Trung Quốc tài trợ phát triển và xây dựng tại Malay. Và lúc này đây trở lại sân bay Valana vào buổi sáng thì có lẽ là đã đông đúc hơn. Rất là nhiều người khách đang chờ đợi để đến lượt bay của mình hoặc là đến lượt tàu cao tốc di chuyển transfer qua các cái quần đảo của hệ thống Maldives. Và nhân viên của các resort đại diện cho các hòn đảo cũng đã có mặt để hỗ trợ cho hành khách. Nighttime dances, color bills, morning sex under the tree. Vào lúc này đây thì trên tay mình cũng đã cầm tấm vé để chuẩn bị bay chuyến bay thủy phi cơ đi đến hòn đảo mà mình đã lựa chọn, đó là hòn đảo Sentara. Hòn đảo này cách sân bay quốc tế Vanina khoảng tầm hơn 200 km. Sau khi thực hiện chuyến bay thủy phi cơ xong thì mình còn sẽ thực hiện thêm chuyến tàu cao tốc nữa. Đó là vì mình rất là muốn trải nghiệm nhiều phương tiện khi đến đây. Trong lúc chờ đợi còn khoảng hơn 30 phút nữa mới thực hiện chuyến bay thì mình và người đồng hành của mình cùng đi bộ dạo quanh khu vực gần sân bay để khám phá thêm con người và quang cảnh xung quanh. Và sau đó chờ nhân viên của resort sẽ dẫn mình đến khu bãi đáp của thủy phi cơ để chuẩn bị cho hành trình. Lúc này đây đang rảnh rỗi thì cũng đi dạo quanh để tìm những cái góc đẹp để chụp choẹt vài tấm ảnh kỷ niệm tại khu vực sân bay. Ở trước mặt mọi người là cái quang cảnh mà hành khách đang chờ đợi để lên tàu transfer đi đến hòn đảo mà họ đã lựa chọn. Đối với những cái hòn đảo mà ở gần sân bay,
Và bây giờ thì Tibulo cùng đoàn đi đến bãi đáp của Thủy Phi Cơ bắt đầu hành trình. Sau khi cùng đoàn của mình vào bãi đáp và đi của sân bay Thủy Phi Cơ, thì hiện tại mình đang đứng đây để chờ đợi cái chuyến bay của mình. Thì trong lúc này thì cũng có vài chuyến bay cất cánh, phải nói là trông rất là thú vị. Lần đầu tiên mình cảm giác và thấy được cái cảm giác như thế này, đặc biệt là tiếng gầm rú. Mọi người nghe cái tiếng gầm rú của Thủy Phi Cơ có thú vị không nào? Phải nói đây là một cảm giác rất là tuyệt vời. Phải công nhận một điều là Thủy Phi Cơ khi mà bay lên lấy chớn rất là nhanh. Và bây giờ chiếc phi cơ của mình đã đến đón rồi. Mọi người hãy cùng Tibulo để chiêm ngưỡng cái vẻ đẹp của Maldives từ trên cao nhìn xuống như thế nào nhé. Giờ thì các bạn cùng let's go và xem cùng Tibulo nào. Lúc này khi Tibulo đã ngồi trong Thủy Phi Cơ rồi thì phải nói là cái cảm giác rất là feel. Tuy bên ngoài đã nghe cái tiếng gầm rú của Thủy Phi Cơ rất là thích rồi, nhưng ở bên trong thì nó đã giảm âm đi rất là nhiều. Nhưng mà cái cảm giác và cái âm thanh nghe nó vẫn có một cái gì đó rất là lạ tai. Và lúc này đây Tibulo phải giảm âm để cùng nói chuyện cho mọi người nghe. Và hành trình cho chuyến bay này kéo dài khoảng 20 phút. Ở nơi đó thì cũng có nhân viên của resort đã đang đợi mình, tại vì họ cũng đã contact và liên hệ và sẽ đưa mình đi đến cái bến tàu cao tốc để thực hiện thêm chuyến tàu cao tốc và đến ngay cái hòn đảo mà mình đã lựa chọn, giống như đã giới thiệu ở phần đầu với mọi người. Ôi, mọi người có nhìn thấy không, khi mà từ Thủy Phi Cơ nhìn xuống thì phải nói là cái màu nước biển ở đây sẽ không lẫn vào đâu được bởi một nơi nào ở trên thế giới, tại vì cái màu nước xanh lam phải nói là rất là đẹp và lạ. Từ Thủy Phi Cơ nhìn xuống thì chúng ta thấy là chúng ta đang đi qua rất là nhiều cái hòn đảo. Mỗi hòn đảo là đặc trưng cho một resort khách sạn. Thậm chí là có những khách sạn resort nằm chìm ở dưới đại dương nữa mà từ Thủy Phi Cơ chúng ta sẽ không nhìn thấy được. Chính vì vậy mà nơi đây phải nói là rất là đắt đỏ. Cái giá trung bình thấp nhất thì cũng phải tầm 1.000 đô cho một đêm đối với một resort. Nhưng mà giá trị mang lại thì mọi người cũng thấy đó.
Quốc đảo Maldives được nằm trong những điểm du lịch độc đáo và xa xỉ nhất thế giới. Vị trí của nó nằm ở giữa Ấn Độ Dương. Quốc đảo Maldives được tạo thành từ 1.190 đảo san hô, nằm trải dài trên 90.000 km vuông bờ biển, với 90% diện tích là mặt nước biển. Chúng ta đang đi ngang qua rất nhiều hòn đảo nhỏ thuộc quần thể quốc đảo của Maldives. Quốc đảo Maldives giữ kỷ lục là quốc gia phẳng nhất thế giới, với độ cao trung bình khoảng hơn 2,3 mét. Trong một thế kỷ qua, thì mực nước biển đã tăng khoảng hơn 20 cm, và đại dương dường như tiếp tục tăng cao. Điều này dự đoán rằng sẽ đe dọa sự tồn tại của Maldives trong tương lai. Theo dự đoán của các nhà khoa học thì khoảng hơn 50 năm nữa thì Maldives sẽ chìm trong đại dương. Maldives nằm ở quần đảo phía nam thuộc Ấn Độ và cách khoảng 700 km về phía nam của quần đảo Sri Lanka. Tuy trên toàn lãnh thổ có hơn 1.192 quần đảo lớn nhỏ, nhưng mà thực sự thì chỉ có khoảng hơn 200 đảo. Trong số này là có cộng đồng địa phương và khách du lịch đến và sinh sống. Ngoài ra thì Maldives vẫn là quốc gia nhỏ nhất thế giới và cũng là quốc gia có các Hồi giáo nhỏ nhất thế giới. Phía dưới có căn resort giống con bồ cạp quá. Cảm giác của mình lúc này thì có lẽ là máy bay đang hạ dừng độ cao để đáp xuống mặt nước biển. Không biết là cái suy nghĩ của mình có đúng hay không. Không, hình như là máy bay đang bay vòng quanh cái hòn đảo này khi mà mình khen cái căn biệt thự và resort này giống con bồ cạp. Thì hai bác phi công có lẽ là đang muốn quay lại một vòng nữa để cho mình chiêm ngưỡng cái vẻ đẹp này. Không nằm ngoài dự đoán của mình thì đúng là y như thật. Chiếc thủy phi cơ đang quay lại một vòng để cho mình được nhìn ngắm cái resort mà thiết kế hình mình khen giống như con bồ cạp. Thì thú thực thì mình đang ngồi sau cách hai phi công chỉ có một hàng ghế thôi. Và xíu nữa mình sẽ quay cho mọi người cùng xem. Và có lẽ là chắc sẽ có nhiều bạn thắc mắc vì sao mình không quay khuôn mặt của mình từ đầu chuyến đi tới giờ. Thì thực sự thì tại vì khung cảnh nó quá đẹp, mình không muốn lãng phí cái giây phút nào hết, tại vì nó sẽ không có lại lần thứ hai. Và đây phía trước mình là hình ảnh của hai người phi công đang lái và điều khiển thủy phi cơ, và chỉ cách mình khoảng có một hàng ghế thôi, và mình đang ngồi ở bên hông cửa sổ để cố gắng lấy được cái khung cảnh ở ngoài. Tại vì nếu mà quay về phía trước thì sẽ không thấy được những cái không gian, và có lẽ là mình đang cảm thấy là máy bay đang gần hạ cánh, cho nên là mình cố gắng mình quay ra phía trước một chút xíu cho mọi người cùng ngắm. Wow, bây giờ thì chiếc thủy phi cơ của mình đang dần dần đáp xuống mặt nước rồi. Mình cũng sẽ ngưng nói chuyện ở đây và hy vọng là mọi người sẽ thích cái clip review của mình cũng như là hành trình rất là chi tiết, và đón xem các tập tiếp theo của Tivolo nhé. Giác mà thủy phi cơ gầm rú và ở trên cái sóng bọt nước như thế này phải nói là nhìn rất là thích. Ngồi ở trong máy bay thì phải nói là cảm giác rất là đã, và có lẽ mình hiếm khi để có được cái cảm giác này.
bây giờ thì mình đã thấy được một số nhân viên của resort họ đang đứng và đợi mình để chuẩn bị cho hành trình tiếp theo. Mọi người nếu thấy có yêu thích những cái clip mà Tibolo đã làm thì nhớ nhấn like, subscribe và nhấn chuông theo dõi để tạo động lực cho Tibolo ra thêm nhiều clip ở nhiều quốc gia cũng như là nhiều cái thông tin bổ ích hơn. Rất cảm ơn mọi người đã xem và nhớ một lần nữa like và subscribe cho Tibolo nhé.